tụ lên trên. Đó, thì như vậy thì phẫu thuật viên họ dễ dàng hơn. Et le tendon peut migrer très loin jusqu'à l'avant. Thì các bạn lưu ý là cái gân nếu mà không có đứt cái xương này đó, thì cái gân nó bị rút lên, nhiều khi nó rút lên rất cao, rút lên tới cái phần mà cẳng tay. Ça, je vais passer dessus parce que c'est un tout petit peu trop compliqué. Et je vais terminer là-dessus en disant que l'échographie des tendons de la main et du poignet est extraordinairement performante. C'est-à-dire que quand vous avez un problème de tendon de la main ou du poignet, avec une radio et une écho, vous devez vous en sortir, à condition de connaître un peu l'anatomie et la pathologie. J'espère que ça va aider à le faire. Merci. Thì để tóm lại thì tôi sẽ nói với các bạn là khi có cái bệnh lý gân ở bàn tay, ở cổ tay, thì cái siêu âm là một cái công cụ rất là hiệu quả, rất là tốt, có là cái chẩn đoán của nó rất là rõ, rất là dễ. Nhưng mà với điều kiện là các bạn phải hiểu, phải thuộc rõ về giải phẫu, cũng như các bạn biết rõ là có những cái bệnh lý nào. Thì tôi hy vọng là các bạn để là tiếp thu được những cái kiến thức này để có thể áp dụng cho mình. Cảm ơn. Est-ce que vous avez des choses que vous n'avez pas compris? Không biết các bạn còn cái phần nào mà các bạn thấy chưa có rõ mà. Bien, écoutez, si vous avez tout compris, c'est parfait. Thì nếu mà các bạn không có câu hỏi, tức là các bạn hiểu rõ kỹ hết rồi thì như vậy thì là rất là tốt. Faut-il faire une échographie systématiquement lorsqu'on a un problème de doigt à ressaut? Et sinon, dans quel cas le chirurgien le demande? Thì cái câu hỏi rằng là khi mà bị cái ngón tay là so đó, thì có phải là mình làm siêu âm một cách hệ thống không? Hay là khi nào trường hợp nào thì phẫu thuật viên sẽ yêu cầu mình làm siêu âm? Oui, je crois qu'il faut le faire parce qu'il y a quelques diagnostics différentiels, notamment des ressauts sur une arthrose par exemple. Donc il faut trouver la poulie A1 épaissie, et c'est vrai que le premier geste, le premier stade en général, c'est l'infiltration qui va être faite par le radiologue. Et en cas d'échec, actuellement en France, il y a deux façons de faire. Soit le chirurgien coupe la poulie A1, soit le radiologue coupe la poulie A1 avec une aiguille. Ça s'appelle une échographie interventionnelle. On commence à faire ça actuellement en France. Theo ý tôi thì là chúng ta nên làm cái siêu âm một cách hệ thống để mình coi có những chẩn đoán phân biệt nào khác không. Có những trường hợp là do nó khớp, còn trong cái trường hợp mà cái ngón tay là so đó thì như nãy mình nói là nó do nó dày cái rồng A1. Thì khi mà dày cái rồng A1 đó thì cái cách điều trị là người ta nói là có hai cách. Một là phẫu thuật viên người ta cắt cái rồng nó đi, hai là cũng cắt nhưng mà cắt bằng cái kim, rồi bác sĩ để có hình ảnh mình tiêm cái corticoid luôn. Est-ce que ça va? Cho tới bây giờ thì các bạn thấy ổn không? Thấy được không? Ou est-ce que vous êtes en envie parce que c'est trop compliqué? Hay là các bạn đang ngủ là tại vì nó khó quá? Một cái nhất như vậy, gặp trường hợp mình có sơ da nó đều chỉ biết được cái không, còn cái vấn đề là không có về thành lương của bạn, tức là không có trên phổi cái bạn thì có gặp. Nghĩa là khi nào mà bị cái đi bao lên thì mình sẽ điều trị bằng corticoid, đúng không? Có một gần sẽ không được các bạn. Donc, est-ce que ça c'est vrai ou non? Dans les ténosynovites, on va faire une infiltration corticoïde, et dans les autres tendons qui n'ont pas de gaine, qui n'ont pas de radicule, c'est contre-indiqué de faire une infiltration corticoïde. Oui. Globalement, pour les ténosynovites, on fait une infiltration à condition d'avoir éliminé une ténosynovite infectionnée. Đúng, về trên nguyên tắc thì khi mình có một cái viêm bao gân thì mình sẽ tiêm corticoid,
trừ trường hợp viêm bao ngân này, viêm bao ngân nhiễm trùng. Dans les tendons qui n'ont pas rétinaculum, on peut faire une petite infiltration péritendineuse au niveau de l'anthèse en faisant attention, notamment lors des rhumatismes microcristal. Trong trường hợp mà nó không có cái bao ngân đó, khi mà nó bám thẳng luôn ở trên cái xương á, thì mình gọi là bệnh lý bao ngân, thì mình cũng bơm được corticoid ở xung quanh cái xương đó, nhưng mà nói chung là mình cũng phải cẩn thận. Donc, on va maintenant passer à l'étude des conflits entre les différents os du carpe, maintenant que vous connaissez bien l'anatomie. Bây giờ mình qua cái phần mà mình gọi là các cái cấn ở cái xương đột, ở cái xương, nghĩa là cái phần xương nó chẻ, nó đụng vào trong những cái gân hoặc cái cấu trúc thần kinh ở cái cận ha, thì hy vọng là các bạn cũng đã thuộc về giải phẫu. Donc voilà la représentation des différents sites de conflit des os du poignet, représentés par les différents cercles, le plus fréquent étant le conflit ulnocarpien ici, le deuxième plus fréquent étant le conflit amatolunaire, et ensuite, de manière moins fréquente, les conflits styloïdo-triquétrales et radio-ulnaires distales. Về mặt đây là một cái sơ đồ, để mô tả những cái vị trí mà nó có thể gây ra cái tình trạng mà cấn đó. Thì đây là cái vị trí cái đầu tiên ha, là ở chỗ giữa cái xương trụ với lại cái xương nguyệt. Tiếp theo nữa là ở cái vị trí giữa cái xương nguyệt, xương than và xương cả. Xương nguyệt, xương than. Alors vous devez Cái thứ ba là cái vị trí này thì sẽ gặp hơn giữa cái xương trụ và xương than, còn cái vị trí của khớp quay trụ dưới thì cũng sẽ gặp hơn nữa. Vous devez remarquer quelque chose sur le plan anatomique. Il y a quelque chose qui doit vous frapper. Thì chúng ta sẽ nhận xét về mặt giải phẫu thì có những cái nó đập vô mắt mình. Je vais vous mettre une image qui va vous aider. Tôi sẽ cho các bạn thấy một cái hình để giúp cho các bạn. Vous voyez sur cette image qu'il y a une seule partie du poignet, le côté ulnaire, qui est la plupart du temps atteint par ces pathologies. Trên cái hình này thì các bạn thấy có một cái vị trí nào nó giống chỗ cái xương trụ mà nó hay bị tổn thương. Donc la plupart de ces conflits atteignent le côté ulnaire du poignet. Các bạn thấy là đa số là những cái chỗ mà cấn là nó ở phía bên trụ, phía cái bờ trụ. Ça a une importance parce que sur le plan clinique, les douleurs pour lesquelles le patient vous sera envoyé seront du côté ulnaire du poignet. Thì tại vì người ta thấy là trên thực tế lâm sàng là bệnh nhân bị đau ở phía cái bờ trụ của cổ tay. Donc sur les différents examens de radiologie qu'on pourra pratiquer, il faudra s'attacher à rechercher des facteurs anatomiques favorisant la présence d'atteinte des structures osseuses, la recherche des lésions associées tendineuses et ligamentaires, et d'effectuer le bilan préopératoire si un traitement chirurgical est envisagé. Thì chúng ta cần phải nghiên cứu các yếu tố, đó là những cái yếu tố giải phẫu nó tạo thuận lợi cho gây ra cái chuyện cấn này. Thứ hai là những cái biến đổi ở trên cái xương. Thứ ba là có tổn thương của gân, của dây chằng kết hợp hay không, và chúng ta sẽ làm một cái tổng kê trước phẫu thuật. Le premier conflit le plus fréquent est un conflit entre la tête de l'ulna et la première rangée du carpe, principalement le lunatum, et il y a diverses dénominations dans la littérature anglaise. On appelle ça souvent ulnar impaction syndrome, donc il y a plusieurs dénominations pour la même pathologie. Thì cái vị trí mà cấn mà thường gặp nhất là ở giữa cái đầu xa của cái xương trụ này với cái hàng xương gần, hàng xương thứ nhất, và chủ yếu là giữa xương trụ với cái xương nguyệt. Thì về trong y văn
những từ để gọi cái hội chứng này thì có nhiều cái từ khác nhau, ví dụ như là cái hội chứng cấn trụ, hoặc là hội chứng cấn cổ tay trụ, hoặc là những cái hội chứng gọi là tăng áp ở bên trong. La plupart du temps, le conflit est favorisé par une ulna qui est trop longue et qui va venir s'impacter contre le lunatome. C'est ce que vous voyez ici. Vous avez une ulna qui est longue avec le processus de l'ulna qui va venir contre le lunatome. On pourra avoir des causes secondaires dans un certain nombre de cas, par exemple suite à une fracture. Về mặt nguyên nhân đó thì có những cái nguyên nhân là nguyên phát là do cái xương trụ bị giảm. Ví dụ như trong cái trường hợp này thì các bạn thấy là cái đầu xương trụ nó đớp gần sát cái xương huyệt này đó, và có những nguyên nhân gọi là thứ phát là do trong những trường hợp là gãy xương quay chẳng hạn. Ce conflit peut avoir un certain nombre de conséquences, les premières étant ligamentaires sur les structures qu'on a étudiées tout à l'heure, c'est-à-dire principalement le disque articulaire dont on a parlé tout à l'heure et le ligament luno-triquetral. Thì cái hậu quả của cái hội chứng cấn cổ tay trụ là cái gì? Đầu tiên nó là tổn thương ở trên các cái dây chằng, thì nó sẽ tổn thương lên cái tỉ khớp và tổn thương lên cái dây chằng huyệt thấp. Vous pouvez secondairement avoir des anomalies osseuses ou cartilagineuses, notamment sur la tête de l'ulna, sur le cartilage qu'on voit très bien ici du pôle proximal du lunatome, ou bien sur le cartilage du versant radial du triquetrum. Tiếp theo nữa là tổn thương lên cái xương hoặc là cái sụn xương, thì cái sụn mà dễ bị tổn thương nhất là ở cái đầu của đầu xa của xương trụ. Thứ hai là cái sụn của cái xương huyệt, hoặc là cái sụn ở cái đầu trụ của cái xương thắt. La dernière des conséquences, c'est l'atteinte de l'articulation entre le radius et l'ulna et entre l'ulna et le lunatome qui pourront donner à un stade tardif, si ça n'est pas diagnostiqué, une arthrose. Cái ảnh hưởng thứ ba là ảnh hưởng đến cái khớp, thì nếu mà ở cái dạng xa, tức là không có điều trị để kéo dài thì nó có thể bị thoái hóa của cái khớp cổ tay trụ, hoặc là tổn thoái hóa của cái khớp quay trụ dưới. J'insiste sur un élément important qui est que vous pouvez avoir une ulna longue, comme c'est le cas sur ces radiographies, de manière asymptomatique, c'est-à-dire que si le patient ne se plaint de rien, on ne parle pas de conflit, on ne parle de conflit que si le patient a des douleurs. On corrèle toujours l'examen clinique, les douleurs, aux images. Tôi xin lưu ý các bạn là có những cái trường hợp, ví dụ trong trường hợp này là cái xương trụ mặc dù nó dài, chúng ta thấy như vậy, nhưng mà bệnh nhân không có triệu chứng gì hết, thì chúng không có than phiền gì cả, thì chúng ta không được quyền nói là có cái hội chứng cấn cổ tay trụ. Chúng ta chỉ vậy là nghi nghĩ có cái hội chứng cổ tay trụ khi mà bệnh nhân có triệu chứng lâm sàng, luôn luôn phải đối chiếu giữa cái triệu chứng lâm sàng với cái hình ảnh học. Donc on recherchera sur ces radiographies ce dont on a parlé tout à l'heure, la variance ulnaire ou l'index radio-ulnaire, qui est la distance entre les deux surfaces articulaires. On dit que cet index ou cette variante est positive lorsque l'ulna dépasse le radius et est négative lorsque l'ulna s'arrête avant le radius. Thì trên cái hình X-quang thì luôn luôn mình sẽ so sánh cái như hồi sáng mình nói đó là cái chỉ số xương trụ với xương quay, thì mình sẽ lấy mình so cái bờ dưới của cái xương trụ với bờ dưới của xương quay. Nếu như mà hai cái nó bằng nhau thì mình gọi là trung gian, còn nếu như mà cái phần mà cái xương trụ nó đi thấp hơn thì mình gọi là dương, còn nếu mà nó đi trên cao hơn thì mình gọi là âm. L'IRM est très importante pour rechercher les anomalies précoces qui se voient avant les anomalies radiographiques, notamment avec la possibilité d'un œdème osseux comme c'est le cas ici,
Et vous pouvez également avoir une atteinte, une perforation du disque articulaire radioulnaire distal dont on a parlé, qui est l'une des premières structures atteintes en cas de conflit. Cái hình động thực từ đó là nó có giá trị rất là tốt ở cái giai đoạn sớm trước khi có những cái biến đổi về cái hình X-quang. Thì trên hình động thực từ mình có thể thấy được cái gì, chủ yếu là mình sẽ thấy những cái chỗ mà phù của cái tủy xương đó, ví dụ như trong trường hợp này, hoặc là mình có thể coi cái sụn, cái phần cái dĩa khớp này nó có bị tổn thương hay không đó, đặc biệt là cái phần cái khe gọi là cổ tay, xin lỗi, xương trụ với lại cái xương nguyệt. Le diagnostic différentiel principal qui est important à faire, c'est la maladie de Kienbock, qui est une ostéonécrose spontanée du lunatome, et il faudra bien faire la différence entre les deux pathologies, notamment en étudiant si la tête ulnaire est proche ou non du lunatome, parce que le traitement est complètement différent. Cái điều rất là quan trọng là chúng ta phải có thực hiện cái hội chứng cứng cổ tay trụ này với cái bệnh là bệnh Kienbock. Bệnh Kienbock là cái hoại tử của mặt, nghĩa là tự nhiên của cái xương nguyệt. Đó thì chúng ta cần phải làm rõ trong những cái trường hợp mà chúng ta thấy là cái khoảng cách giữa cái xương trụ với cái xương nguyệt này nó gần nhau quá, thì mình phải coi đây là cái hội chứng cứng cổ tay trụ hay đó là cái bệnh Kienbock. En scanner, bien sûr, vous verrez mieux les atteintes osseuses prédominantes, et en arthroscanner, après opacification de l'articulation, vous verrez très bien l'étude du cartilage et du disque articulaire qui ici est tout à fait perforé. Trên cái hình CT thì chủ yếu là mình sẽ coi những cái biến đổi về xương ở những cái giai đoạn đầu, và thứ hai nữa là mình có thể tiêm thuốc cản quang vào trong khớp để chụp một cái CT mà có thuốc cản quang trong khớp. Thì trên cái CT có thuốc cản quang trong khớp mình có thể coi được cái phần sụn và coi được cái tổn thương của cái đĩa khớp. Trong trường hợp này cái đĩa khớp nó bị cắt. Voici l'exemple d'un patient de 51 ans qui a eu un geste chirurgical sur le disque radio-ulnaire dont on a parlé tout à l'heure et qui présente sur l'IRM et sur le scanner un index radio-ulnaire positif avec une tête ulnaire qui est proche du lunatome et une perforation du disque radio-ulnaire. Đây là một cái bệnh nhân nam 51 tuổi bị đau sau khi mà làm cái phẫu thuật và nội soi khớp. Thì trên cái hình này thì trên cái hình bên chỗ cái hình CT này thì mình thấy là gọi là cái chỗ này cái chỉ số quay trụ dương, cái đầu của cái xương trụ nó hơi gần với cái xương thuyền này. Đó, còn trên hình cộng từ thì mình sẽ thấy là cái đĩa khớp này đã bị cắt. Donc vous voyez sur cet examen, on suspecte une atteinte du cartilage du lunatome, et regardez ce qu'on voit après avoir réalisé un arthroscanner, on voit nettement mieux l'atteinte très importante du cartilage du lunatome qu'on voit mal sur l'IRM et qu'on ne voit pas du tout en scanner simple. Thì sau khi có hai cái hình này thì mình nghi là có tổn thương sụn của cái xương nguyệt. Mình nghi không biết có tổn thương sụn của cái xương nguyệt hay không, thì mình bơm thuốc cản quang vào trong cái khớp và mình chụp cái CT thì mình thấy rõ ràng là đây là tổn thương sụn của cái xương nguyệt. Cái phần sụn là cái phần màu đen, ở đây mình thấy mất cái xương sụn. Như vậy thì cái hình là CT có thuốc cản quang trong khớp nó tốt hơn nhiều so với cái hình cộng hưởng từ và so với hình CT và không có thuốc cản quang trong khớp. Tout à l'heure, je vous ai parlé de conflits ulnocarpiens secondaires, par exemple sur les fractures. Regardez ce patient qui a une fracture du radius complexe qui a été ostéosynthésée. Vous voyez qu'au cours du suivi, la tête ulnaire se rapproche énormément du lunatome. Thì hồi nãy tôi có nói với các bạn về hội chứng cứng cổ tay trụ thứ phát do cái gãy xương. Thì ví dụ như đây là một cái ví dụ một bệnh nhân nam 47 tuổi thì các bạn thấy ở đây là gãy phức tạp của
của cái đầu dưới của xương quay. Thì ở đây bệnh nhân được nghĩa là cố định xương ha. Và trong cái quá trình theo dõi thì người ta thấy rằng là cái đầu dưới của cái xương trụ càng ngày nó càng gần với cái xương huyệt. Et regardez au stade extrêmement tardif où on a un conflit ulnocarpien extrêmement important qui n'était pas du tout présent initialement. Và cái bệnh nhân này được theo dõi mà ở cái giai đoạn trễ hay giai đoạn xa thì thấy đây là cái hội chứng cứng của tay trụ thấy rất rõ, mà trên cái hình ban đầu không có, còn cái này là theo dõi bệnh nhân này sự lâu dài. Regardez l'exemple d'une évolution favorable avec un patient qui a un conflit ulnocarpien ici, qui a bénéficié d'un traitement chirurgical où on coupe l'ulna et on raccourcit avec une plaque vissée, ce qui permet d'avoir ici un raccourcissement et une normalisation de l'index radio-ulnaire distal pour régler le problème. Thì ở đây là một cái ví dụ mà các bạn thấy cái hiệu quả của cái điều trị. Thì cái bệnh nhân này đầu tiên ha, là mình cũng có cái hội chứng cổ tay trụ, thì sau đó thì được phẫu thuật người ta cắt ngắn cái xương trụ này lại, và sau khi cắt ngắn thì mình làm một cái nẹp để cố định cái xương đó. Thì về lâu dài thì mình chữa được cái hội chứng cổ cứng của tay trụ ở đây. Le deuxième conflit le plus fréquent au poignet est le conflit amato-lunaire entre l'amatome et le lunatome qui peut survenir en cas de lunatome de type 2 qui a, comme on l'a dit tout à l'heure, une facette articulaire accessoire avec l'amatome. Cái hội chứng những cái phần cấn ở cái phần cổ tay thường gặp thứ hai là cấn giữa xương móc và xương nguyệt. Đó, thì đang ở vị trí này thì thường hay gặp trong những cái trường hợp mà mình nói là cái xương nguyệt mà gọi là tiếp hai là nó có một cái phần khớp với cái xương móc. Ce conflit est responsable de douleurs en déviation ulnaire du poignet. On reproduit la douleur en déviation ulnaire du poignet et les symptômes peuvent être bilatéraux. Cái hội chứng mà gọi là cấn giữa xương móc với xương nguyệt này á, nó xảy ra khi mình yêu cầu bệnh nhân gọi là nghiêng cái cổ tay á về phía bên xương trụ thì sẽ xuất hiện cái đau, và nó có thể bị ở cả hai bên cổ tay, cả hai cổ tay.